Arjun, một cái tên bình thường, không nổi tiếng, không giàu có, chỉ là một người bình thường như bao người khác. Anh làm việc văn phòng, hoàn thành nhiệm vụ, về nhà, xem TV, ngủ, rồi lại lặp lại. Suốt 5 năm, cuộc sống của anh cứ thế trôi đi. Không hẳn là không hạnh phúc, nhưng anh chỉ đơn thuần là đang sống một cách vô vị, như một giấc ngủ dài. Trong khi bạn bè bắt đầu khởi nghiệp, đồng nghiệp được thăng chức, em trai mở cửa hàng riêng, thì Arjun lại dậm chân tại chỗ. Không phải vì anh lười biếng, dù anh vẫn tự nhủ với mình như vậy. Không phải vì anh thiếu ước mơ, thực ra anh ấp ủ rất nhiều. Anh dậm chân tại chỗ vì sợ hãi. Anh sợ thất bại, sợ bị người khác nhìn nhận là kẻ ngốc, sợ mất đi chút an toàn ít ỏi mình đang có. Vì vậy, anh đã làm điều mà đa số chúng ta vẫn làm, hòa mình vào sự tầm thường. Anh tự thuyết phục bản thân rằng đấu tranh là việc của người khác, rằng khổ đau là không cần thiết, rằng nếu đủ thông minh, đủ hoạch định kỹ lưỡng, đủ kiên nhẫn chờ đợi, thành công sẽ đến một cách êm đẹp, không chút khó khăn. Và anh cứ chờ suốt 5 năm trời. Một ngày nọ, bố Arjun đổ bệnh. Không quá nguy kịch, nhưng cũng đủ nặng để phải nằm viện một tuần. Suốt tuần đó, Arjun ngồi cạnh giường bệnh, lặng lẽ nhìn bố ngủ. Và một điều gì đó đã vỡ vụn trong lòng anh. Bố anh đã 62 tuổi. Cả đời làm một công việc không yêu thích cho một công ty không hề quan tâm đến ông. Ông đã chọn sống an toàn, đã né tránh mọi gian nan. Và giờ đây, ông nằm đó, mệt mỏi, tổn thương, không có chút an toàn lâu dài, không một ước mơ nào thành hiện thực, chỉ đơn thuần là thời gian cứ thế trôi đi. Ngồi đó, Arjun nghĩ, đó chính là mình trong 30 năm nữa. Mình cũng sẽ nằm trên giường bệnh này và ôm ấp những nỗi hối tiếc tương tự. Nhưng đêm hôm đó, một điều bất ngờ đã xảy ra. Bố anh tỉnh dậy, và bằng một giọng yếu ớt, ông nói một điều mà Arjun không bao giờ quên. Con trai à, đừng sống như bố, đừng sợ hãi sự đấu tranh. Chính sự đấu tranh mới làm con thực sự sống. Lúc đó, Arjun không hiểu, không thực sự hiểu hết, nhưng anh cũng không thể nào quên lời bố dặn. Vậy là anh đã làm một điều táo bạo, anh nghỉ việc. Không phải vì anh có kế hoạch rõ ràng hay đã có công việc khác chờ sẵn. Anh nghỉ việc vì anh nhận ra mình đã và đang đau khổ. Một nỗi đau âm ỉ, từ từ gặm nhấm từ bên trong. Nỗi đau của tiềm năng bị lãng phí. Nỗi đau của một cuộc sống nhỏ bé. Nỗi đau khi chứng kiến cuộc đời mình như đang diễn ra với một người khác. Ít nhất, nếu anh đấu tranh vì một điều gì đó, thì nỗi đau đó sẽ có ý nghĩa. Anh bắt đầu một dịch vụ tiếp thị kỹ thuật số nhỏ tại nhà. 3 tháng đầu tiên, anh không kiếm được đồng nào. Anh sợ hãi tột độ. Mẹ anh liên tục hỏi khi nào anh sẽ quay lại làm việc. Bạn bè thì nghĩ anh bị điên. Có những ngày, anh ngồi trước máy tính và cảm thấy mình hoàn toàn là một kẻ thất bại. Nhưng giờ đây, mọi thứ đã khác. Nỗi đấu tranh không còn gặm nhấm anh từ bên trong nữa. Nó hiện hữu trước mặt anh. Anh có thể nhìn thấy nó. Anh có thể chiến đấu với nó. Anh có thể học hỏi từ nó. Và đây là điều anh phát hiện ra, cũng là phần mà hầu hết mọi người thường bỏ lỡ. Chính sự đấu tranh đã thay đổi anh. Không phải thành công sau đó, không phải tiền bạc, không phải sự công nhận, mà chính là sự đấu tranh. Bởi vì sự đấu tranh buộc bạn phải trưởng thành. Nó dạy bạn biết bạn thực sự là ai khi không còn sự thoải mái. Nó cho bạn thấy rằng bạn mạnh mẽ hơn mình tưởng. Sự đấu tranh là điều duy nhất thực sự xây dựng nên tính cách, rèn giũa kỹ năng và tạo nên một phiên bản chân thật, kiên cường của chính bạn mà không gì có thể lay chuyển. Hầu hết mọi người nghĩ, trước tiên tôi sẽ thành công, rồi sau đó tôi mới cảm thấy tốt về bản thân. Nhưng thực tế lại ngược lại. Chính sự đấu tranh mới giúp bạn cảm thấy tốt về mình. Bởi vì trong cuộc đấu tranh, bạn thực sự đang trở thành một người khác, một con người mới. Bạn không chờ đợi, bạn không hy vọng, bạn không cầu may mắn, bạn đang tự xây dựng. Đến tháng thứ 6, Arjun có khách hàng đầu tiên. Đến cuối năm đầu tiên, anh có 5 khách. Đó không phải là hàng triệu. Thậm chí không mấy ấn tượng theo tiêu chuẩn thông thường. Nhưng một điều gì đó bên trong anh đã thay đổi. Anh không còn là con người cũ nữa. Anh nhìn vào gương và anh không thấy một kẻ thất bại đang chờ đợi điều tồi tệ xảy ra. Anh thấy một người đã đối mặt với nỗi sợ hãi của mình và vượt qua nó bất chấp tất cả. Một người đang tự tay xây dựng điều gì đó. Một người đang thực sự sống. Và đây là điều đáng kinh ngạc. Mọi người bắt đầu chú ý đến anh. Không phải vì anh đột nhiên thành công, mà vì anh mang một phong thái khác. Anh nói chuyện khác. Anh suy nghĩ khác. Khi vấn đề nảy sinh, anh không lẩn tránh. Anh đối mặt và giải quyết chúng.
Bởi vì anh đã học được bài học khó khăn nhất. Tôi có thể xử lý những việc khó. Mẹ anh, người vốn rất lo lắng, bắt đầu kể cho mọi người về công việc kinh doanh của con trai mình. Bạn bè anh, những người từng nghi ngờ, giờ đây lại bắt đầu xin lời khuyên. Anh trai anh, người có cửa hàng, một ngày nọ nói với anh, cậu khác rồi, chuyện gì đã xảy ra với cậu vậy? Arjun suy nghĩ và trả lời, em đã ngừng chạy trốn khỏi cuộc đấu tranh của mình, và cuộc đấu tranh cũng ngừng là kẻ thù của em. Đó là lúc anh thực sự hiểu ý nghĩa lời bố dặn. Những người thành công không phải vì họ không có sự đấu tranh. Họ thành công vì họ đã ngừng chống lại sự đấu tranh đó. Họ chấp nhận nó, thậm chí đón chào nó. Bởi vì họ hiểu một điều cơ bản. Sự đấu tranh của bạn không phải là dấu hiệu cho thấy bạn đang đi sai đường. Sự đấu tranh của bạn là bằng chứng cho thấy bạn đang đi đúng hướng. Nếu mọi thứ dễ dàng, bạn sẽ không phát triển. Nếu thoải mái, bạn sẽ không thay đổi. Nếu không có nỗi đau, sẽ không có sự biến đổi. Những người thực sự trở thành một điều gì đó vĩ đại, họ là những người nhìn thẳng vào nỗi sợ hãi, nhìn thẳng vào sự đấu tranh của mình và nói, được thôi, hãy làm điều này bằng mọi giá. Họ không chờ đợi sự tự tin, họ xây dựng sự tự tin bằng cách làm những việc khiến họ sợ hãi. Họ không chờ đợi sự rõ ràng, họ tìm thấy sự rõ ràng bằng cách vượt qua sự bối rối. Họ không chờ đợi sức mạnh, họ trở nên mạnh mẽ bằng cách gánh vác những gánh nặng. Vì vậy, đây là điều tôi muốn bạn hiểu. Ngay bây giờ, trước khi video này kết thúc, bất kể bạn đang đấu tranh với điều gì, dù là bắt đầu một việc mới, thay đổi bản thân hay trở thành một con người khác, cuộc đấu tranh đó không phải là dấu hiệu của thất bại. Đó là dấu hiệu cho thấy bạn đang sống, rằng bạn đang phát triển, rằng bạn đang dần hoàn thiện. Và đúng, nó đau đớn. Đúng, nó đáng sợ. Đúng, có những ngày bạn sẽ muốn từ bỏ và quay lại với sự thoải mái của việc không cố gắng. Nhưng hãy hiểu điều này, sự thoải mái bạn đang cố gắng bảo vệ lúc này, nó đang từ từ giết chết bạn. Đó không phải là an toàn, đó là cái chết dần mòn. Sự an toàn thực sự đến từ việc biết bạn có thể đối mặt với những điều khó khăn. Sự tự tin thực sự đến từ việc làm những điều khiến bạn khiếp sợ. Thành công thực sự đến từ việc đón nhận sự đấu tranh, chứ không phải chạy trốn khỏi nó. Cuộc sống của Arjun không trở nên hoàn hảo. Anh vẫn có những vấn đề, vẫn có những ngày anh nghi ngờ chính mình, nhưng anh không còn chờ đợi cuộc đời mình tự diễn ra nữa. Anh đang tự mình kiến tạo nó. Và mỗi một cuộc đấu tranh đều dạy cho anh điều gì đó về bản thân. Và điều đó đáng giá hơn mọi thứ. Vậy câu hỏi không phải là khi nào mọi thứ sẽ dễ dàng hơn? Câu hỏi là tôi có sẵn sàng trở thành người có thể xử lý được điều này không? Bởi vì đó là điều mà sự đấu tranh thực sự muốn hỏi bạn. Nó không trừng phạt bạn. Nó đang mời gọi bạn. Mời gọi bạn trở nên mạnh mẽ hơn. Mời gọi bạn trở nên thông minh hơn. Mời gọi bạn trở thành con người thật của mình. Và nếu bạn sẵn sàng đáp lại lời mời đó, nếu bạn sẵn sàng ngừng chạy trốn khỏi cuộc đấu tranh của mình và bắt đầu chạy theo ước mơ, bất chấp mọi khó khăn, thì bạn đã biết mình phải làm gì rồi. Bạn luôn biết. Bạn chỉ cần ai đó nhắc nhở rằng sự đấu tranh không bao giờ là vấn đề. Bạn mới là vấn đề. Nếu câu chuyện này chạm đến điều gì đó trong bạn, nếu nó khiến bạn suy nghĩ khác đi về những gì đang đối mặt, tôi muốn bạn làm 3 điều. Nhấn thích video này, chia sẻ nó với ai đó cần nghe và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều câu chuyện tương tự. Vì hành trình của bạn không nên đi một mình. Cảm ơn bạn đã lắng nghe.